Everyone. Today we'll begin our discussion of business ethics. I'll start by discussing the goals of business ethics and corporate responsibility. Then we'll look into the reasons why people are concerned about business ethics and the impact of corruption. In other words, what can happen when companies don't behave ethically? After that, then we'll see how corporations can benefit from creating more ethical work environments. And finally, as you can see, some ways that they can go about doing that. So first, I'd like to discuss what business ethics means. Xin chào mọi người, thì hôm nay chúng ta sẽ bắt đầu cái cuộc thảo luận với chủ đề là đạo đức doanh nghiệp, và tôi sẽ bắt đầu với mục tiêu của đạo đức doanh nghiệp và những cái trách nhiệm trong đoàn thể, và chúng ta sẽ xem xét một vài cái lý do tại sao mà mọi người lại quan tâm đến đạo đức doanh nghiệp như thế, và cũng như là ảnh hưởng, tác động của việc tham nhũng và điều gì sẽ xảy ra khi mà những công ty họ không còn hành xử theo đạo lý nữa. Và sau đó thì chúng ta cũng sẽ xem xét là những doanh nghiệp sẽ có lợi gì từ cái việc là tạo ra một cái môi trường làm việc đạo đức hơn. Và cuối cùng thì chúng ta sẽ xem xét một số cách mà họ có thể làm trong cái trường hợp này. Và đầu tiên thì chúng ta sẽ nói về đạo đức doanh nghiệp là gì. What it aims to do. In general, the goal of business ethics is to give a company's employees a sense of how to do business responsibly. Let me say that again. Business ethics aims to give the employees of a company a sense of how to do business responsibly for all parties involved. Now, to do this, a company needs to consider its responsibility to all its stakeholders. That's stakeholders, by the way. Don't confuse this term with shareholders. Stakeholders are the people and organizations that have a stake or interest in the actions of a company. Stakeholders include its suppliers, employees, its shareholders, the clients, and the outside community. Vậy thì đạo đức doanh nghiệp có nghĩa là cái mục tiêu chung của đạo đức doanh nghiệp có lẽ là sẽ đem đến cho nhân viên một cái ý thức về cái việc là làm sao để kinh doanh có trách nhiệm. Và một công ty nào đó thì cần thiết phải cân nhắc cái trách nhiệm của mình đến với tất cả các bên liên quan. Và đừng có nhầm lẫn cái thuật ngữ này với những cổ đông. Những bên liên quan là những người và các tổ chức mà có mối quan tâm đến cái hoạt động của một doanh nghiệp, và những bên liên quan này thì sẽ bao gồm là những nhà cung cấp, những nhân viên, những cổ đông, khách hàng và cả cộng đồng bên ngoài nữa. A lot of people are stakeholders in a company. So as you can imagine, determining responsible or ethical behavior in a business is no simple task. A company needs to consider the interests of all these different stakeholders who often have very competing, very different interests, while at the same time attempting to make money, to make a profit. Is everyone with me? Okay, let's move on. So,
Developing a sense of corporate responsibility and ethics is not such a simple thing to do. So why are people so concerned with business ethics? Well, I'm sure you've all seen the news reports of corporate fraud lately, of white-collar crime. I mean, gosh, it looks like business leaders today just don't have a conscience at all. Ờm, Vậy thì là bạn có thể thấy là ừm, cái việc mà ờ, cái việc mà xác định được các hành vi tuân theo đạo đức và trách nhiệm trong một doanh nghiệp thì đó không phải là một nhiệm vụ dễ dàng. Và công ty còn phải cân nhắc cái mối quan tâm của những bên liên quan mà có vẻ như là họ sẽ có rất là nhiều những cái mối quan tâm khác nhau và cũng đồng thời là cố gắng để tạo ra lợi nhuận. Và cái việc mà tạo ra một cái đem đến một cái nhận thức về trách nhiệm của đoàn thể thì không phải là một cái điều dễ dàng. Tại sao mọi người lại rất là quan tâm đến đạo đức của doanh nghiệp? Tôi chắc là mọi người cũng xem những cái tin tức về những cái lừa đảo trong doanh nghiệp là giống như là tội phạm cổ cồn trắng. Có vẻ như là những người lãnh đạo của các doanh nghiệp thì lúc bây giờ thì họ không có một cái lương tâm nào cả. Huh? At least not when it gets in the way of making a profit. Like Enron, for example. Well, the fact is that corruption, meaning a lack of ethics in the workplace, has a big impact on business and the economy. That's why business ethics are important. That's the bottom line. So next, I'd like to look at the impact of corporate corruption, how it affects everything it touches. First, there is the obvious impact on the stakeholders, especially the employees and shareholders who lose their jobs, salaries, investments when their companies experience scandals or worse, go bankrupt. And entire communities can be affected when, for example, companies violate health and safety regulations. Các nhà lãnh đạo thì không còn lương tâm nữa khi mà những cái điều đó ảnh hưởng đến cái việc tạo ra lợi nhuận của họ. Và tham nhũng có nghĩa là nó thiếu đi cái đạo đức tại nơi làm việc và sẽ có ảnh hưởng rất là lớn đến với doanh nghiệp cũng như là cái nền kinh tế. Và cho nên đó là lý do tại sao đạo đức doanh nghiệp lại quan trọng. Và tiếp theo thì chúng ta sẽ xem xét về cái sự tác động của tham nhũng trong đoàn thể. Và đầu tiên thì cái tác động rất là rõ ràng về những bên liên quan, đặc biệt là đối với nhân viên và cổ đông, những người mà có thể mất đi tiền lương của họ, nguồn vốn đầu tư khi mà công ty có những cái vụ bê bối và toàn thể cộng đồng có thể bị ảnh hưởng. Ví dụ là khi mà các công ty thì có những cái quy định làm xâm phạm đến sức khỏe và sự an toàn. But the effects of corporate corruption can also go well beyond the company's immediate stakeholders. Let me illustrate this. A survey done in 2002 found that 70% of US investors felt that concerns about corporate corruption were hurting US investments a lot. In other words, people are not willing to invest their money in a company if they have any fear that the company and the company's executives are cheating. And this lack of investment hurts not only the company, but the whole economy.
Think you got the picture? When potential investors question the ethics of a company, they don't invest in that company, or they don't invest at all, which hurts the whole economy. Một cái khảo sát vào năm 2002 nhận thấy là có 70% những nhà đầu tư ở Hoa Kỳ cảm thấy là ờ, cái việc mà tham nhũng nó đã ảnh hưởng xấu đến cái việc đầu tư ở Hoa Kỳ rất là nhiều, và mọi người không có muốn là đầu tư cho các công ty nếu mà họ cảm thấy nghi ngờ về việc là các lãnh đạo có vẻ như là đang gian lận hoặc đang lừa đảo. Và cái thiếu nguồn đầu tư này nó đã ảnh hưởng xấu đến không chỉ là các công ty mà còn là cả nền kinh tế. Và khi mà những nhà đầu tư tiềm năng này họ tự hỏi về cái đạo đức của cái công ty thì họ cũng không có đầu tư vào cái công ty đó. Và cái điều này sẽ ảnh hưởng đến cái nền kinh tế. So scandal can actually hurt the economy. Got it? Good. In addition to these investment issues, reports of corporate corruption have led many employees to doubt the honesty of all corporate executives. One study found that 91%, that's right, 91% of employees believe that most corporate leaders only care about doing what is best for themselves, not their employees and not the company. This is especially important because it is those at the top, the corporate executives, who set examples for workers and create a corporate culture. Vậy thì những cái vụ bê bối có thể thật sự là ảnh hưởng xấu đến nền kinh tế. Và thêm nữa là những cái báo cáo về tham nhũng trong đoàn thể thì cho thấy là có rất nhiều nhân viên ngờ vực về cái sự thành thật của những nhà lãnh đạo. Và một cái nghiên cứu cho thấy là 91 nhân viên tin rằng hầu hết các nhà lãnh đạo chỉ quan tâm đến làm cái điều mà tốt nhất cho họ, nhưng mà không quan tâm đến nhân viên và cũng như là công ty. Và điều này thật sự là rất là quan trọng, bởi vì những nhà lãnh đạo là họ tạo gương cho nhân viên và tạo ra một cái văn hóa của doanh nghiệp. A corporate environment, an atmosphere within the company that either encourages or discourages ethical behavior. You may doubt this, but it's true. Experts in corporate ethics have found that there is a strong connection between how employees view the ethics of their leaders and their own ethical behavior. Let's look at the evidence that supports this. Researchers found that 43% of employees surveyed believed their supervisors don't set good examples of integrity. And that same percentage, 43%, felt pressure to violate their company's ethics rules themselves. So does everyone understand these connections? Một cái môi trường đoàn thể mà công ty có thể là ủng hộ hoặc là không ủng hộ những cái hành vi đạo đức. Và cái điều này là hoàn toàn đúng. Những nhà chuyên gia đã thấy rằng có một cái mối quan hệ rất là mạnh mẽ giữa về cách mà cái quan điểm của những nhân viên đối với đạo đức của lãnh đạo và cái hành vi của chính bản thân họ. Và những nhà nghiên cứu đã cho thấy rằng là 43 nhân viên tin rằng là người giám sát của họ đã không có tạo một cái ví dụ tốt về cái sự chính trực, và 43% người đó đã cảm thấy là áp lực khi mà họ vi phạm những cái điều luật về đạo đức của công ty.
corruption at the executive level can have negative effects throughout a company. Okay, so it's clear that corruption can hurt companies. But is the opposite also true? Does encouraging ethical work environments really help a business be profitable, be successful? Well, the evidence shows that promoting ethics in business is not only important for avoiding scandals, but also for creating better work environments and more profitable businesses. Tham nhũng. Khi mà các nhà lãnh đạo tham nhũng thì nó có thể ảnh hưởng xấu đến công ty, và tham nhũng có thể làm tổn hại đến công ty, và cái việc mà ủng hộ những cái môi trường làm việc có đạo đức thì cũng giúp cho công ty trở nên có lợi nhuận, đem đến thành công cho công ty. Và cái việc mà thúc đẩy đạo đức trong doanh nghiệp thì không chỉ là quan trọng đối với việc là tránh những cái vụ bê bối, mà cũng tạo ra một môi trường làm việc tốt hơn và đem đến một cái doanh nghiệp có lợi nhuận cao hơn. So there's the answer. More profitable businesses. And studies show that companies that are known for their honesty attract better employees. And employees who think their companies are ethical are more satisfied in their work and feel more valued as workers and are more productive at work. All good things. Many studies also indicate that encouraging corporate responsibility can often help a company perform better financially. Got it? These are really important connections to understand. Những công ty mà nổi tiếng về cái việc là làm việc chân chính thì sẽ thu hút nhiều cái nhân viên tài giỏi hơn, và những nhân viên mà cảm thấy là công ty của họ có đạo đức thì cũng thỏa mãn hơn với công việc và cảm thấy là mình có giá trị hơn, và cũng như là có năng suất cao hơn. Và cái việc mà ủng hộ, thúc đẩy trách nhiệm đoàn thể thì cũng có thể giúp cho công ty có một cái môi trường làm việc hiệu quả hơn về kinh tế. Okay, now we've discussed the benefits of promoting business ethics. Let's look at how that's done. Some things that a company can do to create a more ethical environment. So, one thing a company can do is to develop an ethics program. This should include a written code of ethics that is communicated to all employees. In other words, a set of written rules or guidelines for its employees to follow. Also, smart companies train their employees in how to follow this code of ethics and regularly survey their employees to evaluate how well the company is following the code. Chúng ta sẽ nói về cái lợi ích của việc là thúc đẩy đạo đức doanh nghiệp. Một điều mà công ty có thể làm đó chính là sẽ phát triển một cái chương trình đạo đức, và cái điều này có nghĩa là chúng ta sẽ viết một cái quy chuẩn về đạo đức để truyền tải đến các nhân viên, và và những cái công ty, những cái doanh nghiệp thông minh thì sẽ đào tạo nhân viên của họ làm sao để tuân theo những cái quy tắc này, và cũng như khảo sát thường xuyên, đánh giá nhân viên của họ có theo cái quy chuẩn này không. Và This creates more accountability. It makes all executives and employees accountable or answerable for their behavior. These types of programs do seem to work.
A recent survey found that employees were more likely to report unethical behavior when their company had an ethics program in place. Okay, finally, we can't forget about the importance of teaching business ethics in our business schools, so that future business leaders will have a solid understanding of how to behave responsibly before entering the corporate environment. So I hope that you can all see how developing strong business ethics can benefit you as an employee and perhaps a future executive. Next time, we'll begin to look more closely at how to make ethical decisions at work by looking at some case studies and actual ethics problems. That's it for today. Be sure to read the assignment and be prepared to discuss it next week. Và những lãnh đạo cũng như là nhân viên cũng sẽ có trách nhiệm hơn đối với hành động của họ. Và những cái chương trình này thì có lẽ là thật sự là có tác dụng. Và theo báo cáo thì có nhiều nhân viên cảm thấy là họ sẽ báo cáo những cái hành vi phi đạo đức khi mà công ty của họ có cái chương trình đạo đức này. Và cuối cùng thì chúng ta cũng không thể quên đi là cái sự quan trọng của việc truyền tải về cái đạo đức doanh nghiệp này trong những cái trường dạy về doanh nghiệp. Cho nên là những cái nhà lãnh đạo tương lai thì sẽ có cái sự hiểu biết về cái điều này và họ sẽ có những cái hành vi có trách nhiệm hơn để trước khi mà họ bước vào một cái môi trường đoàn thể nào đó. Và tôi hy vọng là các bạn có thể hiểu được làm sao mà cái việc là phát triển đạo đức doanh nghiệp thì có thể tạo ra một cái lợi ích cho bạn, và lợi ích cho bạn như là một nhân viên hay là một nhà lãnh đạo tương lai. Và cái lần tới thì chúng ta sẽ quan tâm đến việc là làm sao để tạo ra những cái quyết định mang tính đạo đức tại môi trường làm việc của mình. Và đã hết những gì mà tôi muốn nói hôm nay. Hãy chuẩn bị cái bài tập của bạn và chuẩn bị cho cái cuộc thảo luận vào tuần tới. Xin chào.